khi là hết xăng này mình mới dám đi thôi. Ôi tiếng xe. Ây da, chết rồi anh em, bao nhiêu một team luôn, chạy thôi. Thôi xong luôn anh em ơi. Toan rồi. Nóc một nè. Ôi cay thật sự anh em ơi. Tự dưng đi chứ bước đi chi cho khổ vậy.